mời cô chú tặng con. Đây là vũ điệu cồng chiêng. Muốn mồi thuốc thì lên sân khấu để mồi thuốc. Lửa từ trong miệng của Mỹ Kim sẽ để cho quý vị mồi. Anh Lý có hút thuốc không anh Lý? Oh my God!
này chúng ta Yeah. What about you? bây giờ có một bạn trẻ lên 1 phút. Bạn phải nhắm kỹ nha, nhắm kỹ. Từ từ. Rồi bắt đầu đi, đó là nhanh lên. Chờ chút. Rồi lửa cháy rồi, vỗ tay. Và bây giờ sẽ là những vòng lửa rất ấn tượng, mời quý vị cùng theo dõi. Nhạc vẫn tiếp tục lớn nè. Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Vỗ tay cho nhịp các bạn ơi.
Mỹ Kim hôm nay phấn khích quá cho nên là hy sinh hai cái vòng đèn rất là đẹp. Nghiêm dùng bữa đi Nghiêm. Là cháu đó.